chơi. Ui lắm đi. Nhiều bông bay nước thế nhỉ. Nhiều quá. Nhiều bông bay nước quá. Nhá, tí bông bay nước. Thích không? Thích không đi? Thì mình thích không? Quả gì đấy? Quả gì đây? Quả màu. Màu gì đây? Màu. Màu xanh. Màu xanh. Màu xanh lá cây. Màu xanh lá cây. Màu gì đây? Màu xanh da trời. Xanh da trời. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu đỏ. Màu gì đây? Màu vàng. Màu gì đây? Màu gì đây? Màu tím. Màu tím. À, màu gì đây? Màu cam. Màu cam, đúng rồi. Rồi, hay quá. Đây, mấy nhiều màu nhỉ? À, chả hết đây màu là màu gì? Màu này là màu gì? Màu... màu hồng. Màu hồng. Đây, màu hồng này. Đó. À, biết hết các màu chưa? Màu đỏ. Màu vàng. Màu xanh lá cây. Màu xanh da trời. Đó. Màu cam. Đó. Màu vàng. Thích không? Ui giời, tí chơi bông bay thích ạ. Quả trứng đấy, trứng bông bay đấy. Thế nhỉ? Cá vào nó nổ tí nhá. Màu gì đấy? Màu trứng. Màu gì đấy? Màu xanh da trời. Đâu màu xanh da trời đâu? Bảo nó nhắc lên. Bảo cái nào nhắc lên. Đâu màu xanh da trời đâu? Đây. Đấy, đây là màu cam. Đây. Màu nói là màu gì? Màu vàng. Màu vàng. Đâu màu xanh da trời đây này. Đây cầm này. Màu xanh da trời. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu đỏ. Ôi thích ạ. Màu gì đấy? Màu hồng. Màu gì đây? Màu tím. Màu gì đây? Màu cam. Ui, ở nước bắn tất đây này. Màu gì đây? Màu cam. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu gì đây? Màu vàng. Đấy, nhặt lên. Màu cam. Màu xanh đâu? Màu gì đây? Màu xanh lá cây. Màu xanh da trời đâu? Màu gì đây? Màu cam, đấy là màu cam, xem được chưa? Đây, màu xanh lá cây đây, nhắc lên. Đây, màu xanh lá cây này con này. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu gì đây? Màu tím. Ui, nước bắn mạnh ạ. Màu gì đây? Màu cam. Bắn hết nước à? Màu trời. Màu tím. Đây đây màu gì đây? Màu tím đây. Ui ở nước đã bắn ạ. Màu gì đây? Màu vàng. Màu gì đây? Màu vàng. Màu gì đây? Màu xanh da, à xanh lá cây. Màu xanh lá cây, ui nước bắn hết đây. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu gì đây? Màu đỏ đây. Màu đỏ đây. Đâu? À, chỉ bố xem màu màu xanh da trời đâu. Xanh da trời. Màu cam, màu cam. Màu tím, à màu hồng, màu tím nè. Nước bắn con. Màu gì đây? Màu hồng. Màu gì đây? Cho bố xem là nhìn kỹ thế nào. Màu tím. Màu gì đây? Màu đỏ. Ai chà, đập nhẹ đấy cả vỡ con. Màu gì đây? Màu vàng. Màu gì đây? Màu xanh da trời. Ê, phá đi. Màu gì đây? Màu xanh lá cây. Màu gì đây? Màu đỏ. Màu gì đây? Màu xanh lá cây.
cái kia kìa. Bóng bay ai mua đấy? Gì? Ai mua bóng bay đấy tí à? Mẹ mua. Mẹ mua á? Bao nhiêu tiền một quả đấy? Màu gì đây? Đây á? Màu tím. Màu gì đây? Màu vàng. Ui trời ơi. Nào, đọc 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 tiếng Anh nào. Oranges. Màu gì đây? Oranges. Màu cam. Đúng rồi. Mày này. Yellow. Màu gì đây? Yellow. Màu gì đây? Màu vàng. Hôm nay cũng học tiếng Anh nữa à? Thôi chơi thế thôi nhá. Bye bye nhá. Chào tạm biệt nhá. Xin chào tạm biệt.